Coba. Làm gì còn Một mau. sebayang semua rezeki ya. Tenang. Ôi trời. Đang vô nữa thông Thang mét bóng. nè, đang vô nữa. Đang vô nữa. Ôi yêu rồi. Lão bạn lão bạn. Keren ya. Không. Ta vô chơi nắng sau anh chả ca nè. Ôi lại chưa ăn chưa làm đâu. Chưa ngay à. Semut teng. Terus nanti ya. Terus. Ôi chọc chọc à. Ôi chưa khăn à. Terus nanti. Còn này tục làng cái tủ. Về một số trong đất đã về rồi kìa.
Tim crop โอ้เชื่อบ่อยจำคืนอายเอาเขา Tim โอ้เชื่อโอ้ยពេលកន្លែងអត់សូវមានសាច់ច្បាច់អត់សូវឈឺមានសាច់ឈឺ mưa tục xì đồng hàng quá món này được cặp xì cho được nòng cho con bàn là lơ lơ thì tinh Ôi chưa Ôi Ôi thầm cặp tên tục máu rồi mình gì cái này chứ đó khăn nồng tục sật mà có thể tí ban là lơ lơ thả nó xì và hong mục hả cho nó Ôi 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 chưa Ôi một mấy bông That's spicy.